Nova đã bán nha anh em. Rồi cảm ơn anh em Cần Thơ ủng hộ nha. Anh em cần Sibo cho dít nó qua cái lô liên hệ nha anh em. Xe bán bao sang tên hợp lệ hết nha. Nhà cũng còn số con em nào có cần cái lô liên hệ. Rồi cảm ơn tất cả anh em đã ủng hộ nhiều nha. Có cần xe cổ cái alo liên hệ mình anh em ơi. Cảm ơn tất cả anh em đã ủng hộ luôn. Xe giờ còn sốt con. Bo đầu 38 xuồng lốp zin hãng ban chính nhật nha anh em. Dây dít chưa xăng. Giá 4 ít nhỏ xíu nha anh em. 4 ít nhỏ luôn, có ít là có bán cho anh em. Xe Hùng chưa xăng nha anh em. Rồi anh em có cần gì cứ lo liên hệ mình.